Vùng đất Tây Ninh có hai biểu tượng, đó là núi Bà Đen và tòa thánh Tây Ninh. Hai biểu tượng tín ngưỡng tôn giáo này tiêu biểu cho đời sống tâm linh của người dân Tây Ninh và cũng là hai lực hút mạnh mẽ thu hút du khách các nơi về với vùng đất này. Mến chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với tạp chí du lịch ẩm thực Tây Ninh mê say kỳ này. Quý vị và các bạn thân mến, Tây Ninh có lẽ xứng đáng với tên gọi thủ phủ tâm linh của miền Đông Nam Bộ, bởi lẽ đây là mảnh đất tín ngưỡng thờ mẫu, Bà Đen và đạo Cao Đài thật đặc trưng và độc đáo. Hàng năm thì có hàng triệu du khách đã hành hương đến đây để chiêm bái, mà nổi bật nhất chính là công trình kiến trúc tòa thánh Tây Ninh, vừa uy nghiêm vừa lộng lẫy nhưng cũng không kém phần huyền thoại. Ngay cả trên thế giới cũng hiếm có một vùng thánh địa nào rộng đến cả cây số vuông như thánh địa Tây Ninh. Trung tâm của thánh địa là tòa thánh, là cơ quan thờ tự cấp trung ương của đạo Cao Đài. Tòa thánh có kiến trúc hình con long mã bái sư với chiều dài 97,5 m, chiều rộng 22 m. Được khởi công xây dựng từ tháng 10 năm 1931 và mãi đến tháng 2 năm 1955 mới khánh thành. Nhìn hình dáng bên ngoài, ta có thể thấy kiến trúc của tòa thánh đã có tính tổng hợp khá cao, vừa có nét kiến trúc của đền chùa truyền thống, vừa có nét kiến trúc của nhà thờ và thậm chí có vài đường nét kiến trúc của đền thờ Hồi giáo. Thánh địa được xây dựng từ một khu rừng rậm ngày trước của Hòa Thành, nên ngày nay vẫn còn giữ được vài khuôn viên rừng cây rợp mát. Và do đó, thủ phủ đạo Cao Đài thoạt nhìn như một công viên xinh đẹp rộng lớn. Mặt tiền tòa thánh như đầu long mã hướng về phía tây với hai chuông trống vươn lên như hai sừng nhọn. Ngọn cờ ba màu tượng trưng cho Tam giáo đồng quy cùng với biểu tượng thiên nhãn cổ Pháp. Bên ngoài mặt tiền, chúng ta đã thấy những bức tượng các vị thánh trong đạo, các vị hộ pháp với các đường nét cực kỳ sống động. Ngay khi bước vào bên trong tòa thánh, ta đã thấy được tính toàn cầu hóa khá sớm của đạo Cao Đài, với bức họa vẽ tam thánh Cao Đài là Nguyễn Bính Khiêm của Việt Nam, Tôn Trung Sơn Trung Quốc và Victor Hugo của Pháp đang cùng ký vào một hòa ước giữa Thượng Đế và nhân loại. Một khách lữ hành như tôi khi bước vào chánh điện tòa thánh hẳn phải có cảm giác choáng ngợp trước vẻ lộng lẫy nguy nga của tòa thánh. Đó là cả một thế giới, một phòng trưng bày có lẽ là tất cả những gì là tinh hoa của nghệ thuật kiến trúc, điêu khắc, chạm trổ, hội họa dân gian truyền thống. Từng nét chạm trổ, từng họa tiết kiến trúc hay hội họa đều mang một ý nghĩa tôn giáo thâm sâu. Những hàng cột chạm trổ rồng tinh xảo tượng trưng cho các hội long hoa, và ngay cả các màu sắc của rồng cũng tượng trưng cho từng thời kỳ phổ độ theo quan điểm của đạo Cao Đài. Hình ảnh thiên nhãn tượng trưng cho Thượng Đế toàn năng cũng là biểu tượng của trí tuệ và đại đồng. Đạo Cao Đài có rất nhiều nghi lễ. Và những nghi lễ thường nhật là cúng tứ thời. Nghi lễ này diễn ra vào các giờ Tý, Ngọ, Mẹo, Dậu, có thể thực hiện ở nhà hoặc ở các thánh thất tòa thánh.
Việc thực hiện nghi lễ cúng tứ thời ở tòa thánh có các chức sắc và các tín đồ của đạo. Theo quan niệm của đạo Cao Đài, đây là một thể pháp thông công với cõi thiên hàng sống, giúp cho các tín đồ giải thoát mọi khổ đau về mặt tinh thần, mọi ti tiện nhỏ nhen và đạt được trí tuệ. Thật ấn tượng đối với tôi cũng như là các khách nước ngoài khi chứng kiến một nghi lễ thường nhật trang nghiêm thành kính diễn ra trong tòa thánh lộng lẫy uy nghiêm. Càng ấn tượng hơn nữa nếu các vị khách nước ngoài kia biết được rằng những lời kinh lễ sáng tác bằng thể thơ song thất lục bát vang lên trong tiếng nhạc của điệu Nam Ai, da diết đậm đà bản sắc dân tộc. Thưa quý vị và các bạn, có thể nói tòa thánh Tây Ninh là nơi thời gian ngưng động. Sau 100 năm thăng trầm, khách tham quan có thể tìm thấy nơi thánh địa thuộc hàng lớn nhất trên thế giới. Hình ảnh những người dân Việt trong trang phục áo dài khăn đóng màu trắng vẫn hằng ngày đi hành lễ một cách trang nghiêm. Những nghi lễ ở đây dường như không thay đổi theo thời gian. Bên cạnh đó thì nơi đây còn có các lễ hội mang đậm chất dân gian, ví dụ như là lễ hội Ví Đức Chí Tôn, giúp cho chúng ta gợi nhớ về một thời văn minh nông nghiệp hồn nhiên và chân chất. Tuy các nghi lễ của đạo Cao Đài khá nghiêm cẩn, nhưng các lễ hội của đạo lại diễn ra thật rộn ràng. Mỗi năm tòa thánh có 2 mùa lễ hội. Mùa lễ hội Ví Đức Chí Tôn diễn ra vào ngày mùng 9 tháng Giêng âm lịch và lễ hội Yến Diêu Trì Cung diễn ra vào rằm Trung Thu. Đại lễ Đức Chí Tôn đầu tiên diễn ra vào mùng 8 tháng Giêng năm Đinh Hợi, tức là ngày 29 tháng 1 năm 1947, ngày mà Đức Hộ Pháp Phạm Công Tắc rước quả càn khôn từ Báo Ân Từ về tòa thánh. Tuy nhiên, do hoàn cảnh chiến tranh, mãi 8 năm sau, đại lễ khánh thành tòa thánh và các cơ sở đạo trong vùng thánh địa mới được tổ chức vào dịp đại lễ Đức Chí Tôn, mùng 9 tháng Giêng năm Ất Mùi, tức là ngày 1 tháng 2 năm 1955. Từ sáng sớm, hàng ngàn tín đồ và khách hành hương đã đổ về đây dự lễ hội. Một lễ hội rộn ràng diễn ra khắp nội ô tòa thánh và điểm tụ hội là trước sân tòa thánh. Dẫn đầu là con long mã, linh vật của đạo Cao Đài. Kế tiếp là đội trống sa dăm trứ danh của tín đồ người Khmer. Tâm điểm của đám rước là đội múa rồng nhang, một loại hình múa linh vật chỉ có ở Tây Ninh. Đây là đội múa khỏe mạnh nhất, hùng hậu nhất bởi việc điều khiển con rồng nặng ước tính cả 100 kg, dài đến 20 m và cần đến 30 người nhịp nhàng phối hợp. Và không chỉ múa, rồng nhang thỉnh thoảng còn phun ra từng luồng lửa đỏ. Các linh vật khác như linh Quy Phượng khi thì múa riêng rẽ, lúc lại chụm đầu cùng nhau phun lửa. Đó là chưa kể đến các màn múa lân, múa rồng tuyệt kỹ khác. Thật là một cảnh tượng ngoạn mục. Tất cả đã tạo nên một lễ hội rộn ràng, đầy màu sắc nhất trong số những lễ hội dân gian truyền thống trong cả nước. Lễ hội đi qua, các tín đồ của đạo Cao Đài lại trở về với những ngày mộ đạo thường nhật. Đối với họ và có lẽ là cả những người du khách, tòa thánh Tây Ninh sẽ vẫn mãi là biểu tượng của tính cách hiếu hòa, hiếu thiện của người Tây Ninh.